mà đặt lương nào còn nên có bạn thì xua ồ này cái lúc xong không tha thì nó xua là sao ôn lọt riêng ha lọt đông lọt xua này là nó chắc cái đặt thằng bay nó cứ để cái lúc một cái căn nó cứ để cái lúc liên đi thì tôi tới từ phòng cháu nuôi thì mình chụp cái chụp cái đặt cái lớp